Xin chào bạn, chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn cho bạn móc một mẫu túi xách dạng vuông kiểu hoa tulip rất là cưng. Thì mẫu này mình có thiết kế thêm cái phần viền bèo xung quanh túi ở hai mặt túi, nhưng rất là độc đáo và lạ mắt ha. Rồi ý tưởng của chiếc túi này đã là một bó hoa tulip trên phần mặt túi, và chúng ta trang trí thêm chiếc nơ này đã là biểu tượng là một bó hoa, và chiếc nơ này là chiếc nơ trang trí cái bó hoa đó ha. Rồi và một đại đội gia đình hoa tulip mình có theo ở dưới này nữa nè, để nó tô điểm giống như nhìn vào giống như là một rừng hoa tulip nó đang sinh động trên chiếc túi của mình vậy. Và phần quai xách này rất là chắc chắn nè, là chúng ta có thể quẩy ở phần trên tay chúng ta đi chơi đi tiệc rất là cưng. Và mình phối thêm một cái sợi dây hạt ngọc trai nữa, là chúng ta có thể tiện là đeo chéo hoặc là đeo bên hông để chúng ta đi tiệc. Rồi thì để hoàn thành xong chiếc túi này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len và dụng cụ như thế này nha. Rồi thì các bạn sẽ chọn cho mình cái màu chủ đạo, đó là màu bê sữa. Nếu các bạn mà chọn len miêu của tông 125g thì các bạn chuẩn bị là 2 cuộn. Còn nếu mà len miêu 50g thì các bạn phải chuẩn bị 4 cuộn ha. Rồi cái màu mà viền bèo á, cái viền bèo của chiếc túi á, là mình chọn tông màu trắng kem nha. Trắng kem thì chỉ cần gần 1 cuộn thôi là đủ. Rồi còn màu hoa và màu cành lá thì các bạn chọn cái màu nhu thôi, đừng có chọn cái màu nó tươi quá. Đó, lá mình chọn nó lá xanh lá diệp đục như thế này thôi. Và tông tím thì tông tím pastel thôi, các bạn đừng chọn tông tím Huế nha. Đó, chiếc túi của chúng ta là nó phải cần 4 màu như vậy ha. Rồi kim của chúng ta sử dụng hôm nay đó là kim SKC đầu 3.5mm nè, một cây kim khâu len để chúng ta khâu ráp nha. Rồi và cái phần mà không thể thiếu đó là 2 hạt ngọc 10mm có lỗ ở giữa để chúng ta luồn cái phần nơ nè. Rồi một chiếc thước đo và một cây kéo cắt len thừa. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị len để chúng ta tiếp tục vào phần bài học móc túi của chúng ta hôm nay nha. Rồi đầu tiên các bạn cũng chuẩn bị cho mình là 2 sợi len để chúng ta bắt đầu vào móc cái phần thân túi trước. Các bạn phải chuẩn bị 2 sợi len song song, tại vì mẫu này là mẫu túi mình móc bằng len miêu á, cho nên là mình phải móc 2 sợi để cho cái túi của mình nó chắc chắn, mình không cần khâu lót, mình không cần may canvas gì ha. Rồi đầu tiên các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt nè, rồi siết chặt lại. Đó, mình sử dụng kim 3.5 và mình móc phải thật là chặt tay nha, để cho cái túi của mình nó cứng cáp luôn. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích. Rồi bạn sẽ móc tổng cho mình là 28 xích, và chúng ta dừng lại ở mũi thứ 28 nhé. Rồi đến chân thứ 28 chúng ta sẽ bỏ một chân 28 và chúng ta đâm vào chân móc thứ 27 một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc tiếp tục cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, móc đến hàng cuối cùng này, móc đến hàng cuối cùng này để các bạn dừng lại, mà chúng ta sẽ bắt đầu lên tiếp nha. Rồi đến chân móc cuối cùng là chân thứ 27 này thì chúng ta sẽ bắt đầu móc lên một xích nè. Rồi mình quay phần len lại, chúng ta móc vào chân đầu tiên một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc tiếp tục liên tiếp cho mình như vậy nha, mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi đến cuối hàng này đã các bạn cũng bắt đầu là lên một xích, rồi chúng ta quay lại chúng ta móc tiếp hàng mũi đơn nữa. Thì các bạn móc toàn bộ là chiếc túi của mình bằng mũi đơn và sợi chập đôi như thế này. Đó, cứ móc xong hết hàng chúng ta lên một xích
và chúng ta sẽ bắt đầu quay lại để chúng ta móc tiếp theo. Thì các bạn sẽ móc tổng cho mình là 21 hàng. Đây là hàng đầu tiên là chúng ta đã móc được rồi, thì các bạn sẽ móc tiếp cho mình tổng là 20 hàng nữa. Mỗi chân móc đều là móc một mũi đơn hết, không thêm mũi nha. Khi các bạn móc đến hàng thứ 21 rồi chúng ta sẽ gặp nhau. Sau khi móc đến hàng thứ 21 thì chúng ta được một ô vuông như thế này, là mình đã xong phần mặt trước của phần chiếc túi rồi ha. Rồi bắt đầu mình sẽ móc một đường viền mũi đơn ở quanh túi này để chúng ta tạo một cái đường, rồi mình bắt đầu mình khâu ráp ha. Rồi đến chân thứ chân thứ 27 nè, đó là chân móc cuối cùng nè, là tổng mình có 27 chân móc ở cái phần ô vuông dài này. Đó, còn chiều dọc này đó thì nó sẽ gồm là 22 chân móc các bạn ha. Rồi ở phần này bắt đầu mình sẽ lên một xích nè. Rồi các bạn đâm kim vào ngay chân móc này một mũi đơn để mình tạo cái phần góc ô vuông đó các bạn. Đó. Khi mình tạo góc ô vuông là luôn luôn mình sẽ tạo 2 mũi đơn vào chung một chân, và chính giữa 2 mũi đơn nó sẽ có một xích để chúng ta tạo cái phần ô vuông nha. Rồi các bạn sẽ móc tiếp cho mình ở đường bên này, từ bên này cua qua đến đây và quay lại bên đây, toàn bộ đều bằng mũi đơn hết. Chúng ta viền mũi đơn nè, ngay chân móc đầu tiên chúng ta cũng móc một mũi đơn. Đó, các bạn để ý nè, cứ mỗi một hàng móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào đây. Đó, mỗi một hàng móc nó sẽ có mỗi chân móc cho chúng ta móc nè. Đó, nó sẽ hiện ra mỗi chân móc đó. Rồi các bạn sẽ móc vào đó cho mình mỗi chân móc một mũi đơn, và nhớ là móc chặt tay. Đó, các bạn sẽ móc tiếp mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, tổng cái ô vuông bên này, ô vuông cái phần hình chữ nhật mà ô vuông bên phần ngắn này nè, tổng là 19 mũi nha. Đó, hàng này là 19 mũi, còn hàng này là 27 mũi. Khi mình đi phần góc thì nó còn là 26 mũi móc. Rồi các bạn sẽ móc đến chân móc thứ 19 rồi mình dừng lại, mình sẽ hướng dẫn tiếp với phần móc góc bên này ha. Đến chân 19 rồi chúng ta sẽ bắt đầu móc vào chân cuối cùng này là 2 mũi đơn, và chính giữa 2 mũi đơn chúng ta sẽ móc một xích. Rồi đây là chân thứ 20 nè, chúng ta sẽ móc một đơn và móc cho mình một xích, rồi móc vào đây một mũi đơn. Đó là các bạn đã tạo được cái góc ô vuông thứ hai. Rồi đến phần này là các bạn sẽ móc tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn, là tổng cộng ở cái cạnh ô vuông lớn này, cạnh ô vuông lớn thì ta có tổng là 26 chân móc nha. Các bạn móc đủ 26 chân móc là chúng ta gặp lại ở cái góc ô vuông bên này, là chúng ta sẽ bắt đầu móc tiếp là 2 mũi đơn vào chung một chân, và cách chính giữa 2 mũi đơn là một mũi xích để chúng ta tạo góc ô vuông. Rồi mình sẽ bắt đầu móc tiếp ở hàng cạnh ô vuông ngắn bên này là 19 chân móc, cạnh này là 19 chân móc, rồi chúng ta sẽ gặp nhau ở điểm cuối cùng này. Đến chân móc thứ 19 này thì ta còn lại một chân móc ngay đây, thì mình cũng tạo một góc vuông vào ngay chân móc thứ 20 này. Rồi mình móc thêm một xích và móc vào ngay chân móc đó luôn. Rồi mình sẽ kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc bên này, mấy chân móc kế tiếp đó. Rồi siết chặt lên lại và chúng ta móc thêm một xích nữa. Rồi các bạn siết chặt và mình cắt len để kết thúc cái phần len này nhé. Rồi chúng ta sẽ kéo cái sợi len thừa này xuống phía dưới ngay chân móc đó luôn, để chúng ta dùng kim khâu len để chúng ta khâu giấu cái sợi len thừa này vào phía trong này nha. Rồi đó là ta đã hoàn thành xong một miếng ô vuông ở mặt trước. Rồi các bạn sẽ móc tương tự công thức như vậy cho mặt ô vuông tiếp theo ở phía sau nha. Đó là chúng ta đã được 2 miếng ô vuông như thế này rồi. Rồi các bạn sẽ tiếp tục lấy len cho mình để chúng ta móc tiếp tới phần viền gáy của chiếc túi nè.
Đó. Thì trước khi mình móc xong cái phần gáy á, thì mình ước lượng thử công thức của chúng ta đó là nó đã được 19 cm nha. Thì khi chúng ta móc cái phần gãy nó lên thì nó sẽ trừ hao chút xíu nữa. Đó, là chiếc túi của chúng ta nó có chiều dài là 19 cm rồi. Đó, chiều rộng của chiếc túi của chúng ta là 15 cm nha. Rồi, các bạn chuẩn bị len để chúng ta móc cái phần gáy nè. Rồi các bạn cũng chuẩn bị 2 sợi cho mình. Rồi, cũng tạo cho mình một nút thắt nè. Rồi các bạn móc lên cho mình tương tự như công thức móc ở cái phần này. Đó là các bạn cũng móc lên cho mình tổng là 73 mũi xích. Đó, chúng ta cũng tạo sợi dây và móc mũi xích lên cho mình như thế này nè. Đó. Các bạn móc tổng là 73 xích, rồi các bạn sẽ cua lại, bỏ cái xích thứ 73 đâm vào xích thứ 72 nè. Chúng ta cũng móc lên một mũi đơn tương tự như vậy. Đó. Rồi các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn đều với nhau. Rồi đến chân cuối chúng ta bắt đầu lên xích và chúng ta lên thêm hàng. Đó, các bạn cứ móc tương tự như vậy. Thế công thức nó cũng lặp lại giống như công thức mình móc cái phần ô vuông này. Đó, thì các bạn sẽ móc lên cho mình cái sợi dây xích nó dài. Đó, nó dài tổng cộng như thế này nha. Nó dài 73 xích. Rồi các bạn sẽ cứ lên bính để chúng ta móc thêm hàng. Tổng là chúng ta sẽ móc được 4 hàng nha. Đó, cứ lên hàng mình móc được 4 hàng xong rồi chúng ta sẽ dừng lại. Dừng lại bắt đầu chúng ta móc cái phần cua góc nè. Cua góc chúng ta cũng bắt đầu thêm mũi đơn vào để cho cái phần góc của mình nó đều, nó bằng, và bắt đầu mình sẽ ráp cái phần túi vào nha. Đó, sau khi lên được 4 hàng rồi thì chúng ta bắt đầu móc tới phần góc nè. Rồi, mũi đầu tiên của phần góc này các bạn cũng thêm một xích để chúng ta tạo cái góc vuông nha. Rồi móc ngay vào chân đó cho mình một mũi đơn. Rồi mình có 4 hàng móc nè, 1 2 3 4 thì chúng ta sẽ có 3 chân móc mũi đơn. 3 chân móc mũi đơn nè, 1 2 3. Rồi 3 chân móc mũi đơn này. Rồi góc bên này là chúng ta đã tạo ô vuông là hai chân móc nè, thì góc bên này chúng ta cũng tạo ô vuông là 2 chân móc nè. Đây, chân cuối cùng của bên này nè các bạn. Đó, mình cũng tạo ô vuông 2 chân móc này. Một, chúng ta đi một xích nè, rồi đi thêm một mũi đơn vào đây nữa. Rồi chúng ta cua lại mép bên này, mình sẽ đi hết toàn bộ mép bên này bằng mỗi chân móc một mũi đơn nhé. Đó, để chúng ta viền cái sợi dây nó thành mũi đơn cho nó đẹp. Lát nữa mình sẽ khâu ráp cho nó khớp với cái phần ô vuông của chúng ta. Rồi các bạn sẽ móc đều đó, mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn và móc phải thật là chặt tay các bạn ha. Đó, các bạn sẽ móc tiếp tục 72 chân móc. 72 chân móc. Rồi, đến điểm cuối cùng này thì mình cũng hướng dẫn các bạn là móc 2 cạnh ô vuông và 3 mũi đơn ở góc này ha. Đến chân móc cuối cùng, chúng ta cũng tạo một góc vuông bằng 2 mũi đơn vào chung một chân, và chính giữa 2 mũi đơn chúng ta cũng móc một xích. Rồi, mình đâm kim vào chung chân. Rồi, ta cũng đi tương tự như góc bên kia là đi 3 mũi đơn ở 3 cái góc cạnh này. 2 3. Rồi, và góc cạnh bên này chúng ta cũng tạo 2 chân móc để tạo thành một góc vuông. Đó là góc cuối cùng này các bạn. Rồi, chúng ta cũng đi một xích nè và đâm kim vào ngay chân móc đó để tạo một cái góc vuông. Rồi, mình cũng đi một mũi dời để chúng ta kết thúc hàng. Rồi, thế là xong ha. Rồi, các bạn sẽ cắt lên và chúng ta giấu lên vào phía bên trong này để chúng ta hoàn thành cái sợi dây này nha. Rồi, sợi dây này thì có chiều rộng, bề rộng của nó nè. Rồi, bề rộng của nó là 5 cm các bạn ha. Lúc mình khâu ráp nữa là nó vừa tròn đủ 5 cm.
Đó. Rồi, thì nếu các bạn mà móc chặt tay á, đó, thì cái sợi dây của chúng ta rất là cứng như thế này nè, là mình xài mình khỏi cần khâu canvas và may lót ha. Rồi đến phần móc dây quai, các bạn cũng chuẩn bị cho mình 2 sợi len và tạo cho mình một nút thắt. Móc vào vòng tròn này một xích nè. Đó, các bạn sẽ tạo liên tiếp cho mình tổng cộng là 46 xích. 46 xích nha. Rồi các bạn sẽ bỏ chân móc thứ 46, các bạn đâm kim vào chân thứ 45. Đâm kim vào chân thứ 45, các bạn móc lên cho mình mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, các bạn cứ đi đều mỗi chân móc một mũi đơn như vậy cho mình. Rồi đến chân cuối cùng chúng ta là bắt đầu cua hàng lại để chúng ta đi lên phần trên. Đến cuối hàng là mình cũng móc lên một xích như vậy nè, một xích. Rồi chúng ta cũng bắt đầu quay phần len lại, chúng ta móc lên. Đó, móc đều mỗi chân móc một mũi kép tiếp, một mũi đơn tiếp series bàn. Rồi đến hàng cuối cùng chúng ta cũng bắt đầu móc một xích rồi cua phần len lại để chúng ta lên hàng, cũng tương tự như vậy nha. Đó, thì các bạn sẽ móc tổng cho mình là 3 hàng. Lên tổng cho mình 3 hàng thì các bạn cũng giữ nguyên là mỗi chân móc là một mũi đơn, thì lên tổng là một hàng móc như là tổng là 45 mũi đơn nha. Chúng ta không thêm mũi và cũng không bớt mũi. Rồi thì mình có chuẩn bị sẵn cho các bạn để mình hướng dẫn cho nhanh nè. Rồi thì chúng ta móc 3 hàng móc nè, một hàng, 2 hàng, 3 hàng. Đó, còn cái hàng xích này lên thì chúng ta không tính nè. Rồi đến hàng móc thứ 3 thì chúng ta dừng lại, mà mình không có móc cua lại cái đầu này để tạo góc vuông giống như là cái phần dây chúng ta làm gáy túi, mà đây là phần làm quai, thì chúng ta sẽ bắt đầu dừng lại ở hàng thứ 3 đó, không có cua đầu nữa, mà các bạn sẽ bẻ cái phần len này lại nè, bẻ lại nè. Đó, tại vì đến đây là phần ngược, chúng ta sẽ bẻ lại phần thuận nè. Đó, mình sẽ cho sợi len này cao lên tí, chúng ta sẽ bẻ lại phần thuận như thế này. Đây, cái phần móc sợi này nó nổi gân này, chúng ta sẽ cho nó lên bên trên này. Đó, rồi chúng ta sẽ bắt đầu móc mũi dời để chúng ta tạo cái phần quai móc ở đây nha. Đó, còn nếu các bạn nào mà muốn cái phần quai của mình nó bự hơn chút xíu để người ta cầm cái túi cho nó chắc chắn nữa, nó đẹp hơn nữa, thì các bạn sẽ móc thêm một đường mũi đơn nữa là tổng 4 đường nha. Còn cái túi của mình cái kích thước nó cân đối thì nó khoảng là 3 đường là được. Rồi đến phần khâu ráp hai miếng này lại với nhau, chúng ta đi bằng một mũi dời nha. Rồi thì khi các bạn móc phần bên này rồi chúng ta sẽ bắt đầu kéo len lên và chúng ta đi qua kim bên này để chúng ta ngay chân móc đầu tiên này để chúng ta kéo cái sợi len này qua. Đó, rồi và mình sẽ quay phần len này lại để chúng ta bắt đầu đi một mũi dời ở mỗi chân móc nha. Rồi các bạn sẽ bắt đầu đâm kim vào hai chân móc bên này tương ứng với hai chân móc, hai mép len bên này. Đó, hai mép len bên này phải tương ứng với hai mép len bên này thì chúng ta mới bắt đầu đi một mũi dời nè. Rồi cho len qua luôn. Rồi là ta được một mũi dời đầu tiên nha. Rồi bắt đầu mình cũng cho kim vào hai mép len bên này tương ứng với hai mép len bên này, chúng ta cũng móc qua và đi dời qua. Rồi các bạn cũng làm tương tự như vậy nha, cứ mỗi chân móc chúng ta sẽ tương ứng với bên này và bên này chúng ta cũng đi dời. Đó, các bạn đừng có móc cái phần này chặt tay quá, nó sẽ bị đau tay đó. Đó, chỉ cái mũi dời là các bạn phải đi cho nó vừa, không có chặt tay quá. Rồi đó, khi mũi dời của chúng ta nó đều thì nó sẽ ra được như thế này, nó có cái đường gân như thế này nha. Rồi các bạn sẽ đi tiếp tục cho mình sẽ gặp nhau ở phần cuối cùng này. Đến trong móc cuối cùng này thì các bạn cũng móc cho mình là hai mép bên này tương ứng với hai mép bên này. Rồi xong chúng ta sẽ siết chặt lại và móc cho mình một xích để chúng ta kết thúc hàng. Rồi cái phần này là các bạn sẽ cắt len cho dài chút xíu nha, để lát nữa mình sẽ sử dụng cái sợi này để chúng ta khâu vào trong túi nè. Các bạn cắt cho mình khoảng 20 cm. Rồi cắt luôn hai sợi và siết chặt lại. Rồi thì công thức này các bạn sẽ làm tương tự cho mình một cái quai như vậy nữa là hai quai nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu tới phần khâu ráp. Đây,
Đó, thì các bạn chuẩn bị cho mình một quai tương tự như vậy nữa là chúng ta sẽ có 2 quai. Rồi chừa sợi len này để chúng ta khâu ráp, và còn sợi bên này thì lát nữa chúng ta sẽ rút thêm một sợi nữa để chúng ta khâu ráp ở đầu bên này. Rồi giờ các bạn sẽ chuẩn bị 2 miếng ô vuông chúng ta móc lúc nãy đó, và một cái phần dây gáy. Bắt đầu chúng ta khâu ráp lại trước nha. Các bạn sẽ để cái mặt thuận. Cái mặt thuận là cái mặt mà chúng ta móc mũi đơn nè, ở bên ngoài. Còn cái mặt mà ngược á, là phần móc mũi đơn bên trong đó, chúng ta áp hai cái mặt đó nó ở bên ngoài, áp hai cái mặt đó nó ra bên ngoài. Rồi còn cái phần dây gáy á, thì chúng ta đưa cái phần thuận nè, cái phần thuận lúc này chúng ta móc viền mũi đơn đó ra bên ngoài. Rồi bắt đầu mình sẽ khâu ráp 2 miếng từ đây xuống đây và qua đây luôn. Rồi thì mình nói sơ qua cái mẹo để chúng ta tính công thức cho cái phần túi này nha. Đó là mình hướng dẫn cho chiếc túi kích thước size vừa. Còn nếu các bạn muốn làm size nhỏ hoặc là size lớn thì các bạn cứ làm, đầu tiên các bạn cũng làm một miếng ô vuông trước đó, rồi sau đó các bạn sẽ hoàn thành xong một miếng ô vuông rồi thì các bạn đi phần viền đơn xong. Thì từ cái phần viền đơn đó các bạn sẽ tính mũi nè, các bạn sẽ tính mũi móc ở cái phần góc vuông nhỏ bên này cộng với số mũi móc ở góc vuông lớn này, đó là cộng hai ô vuông này, tổng bao nhiêu chân móc thì các bạn sẽ móc tương ứng số chân móc cho cái phần sợi dây gáy này tương ứng như vậy, và các bạn móc thêm một xích nữa thì cái xích đó mình sẽ cua lại, mình không tính. Đó thì số mũi móc bên này nó bằng số mũi móc bên này cộng thêm một xích nữa là nó ra cái công thức mình móc cái sợi gáy này nha. Rồi để chúng ta sẽ bắt đầu khâu ráp nè. Rồi các bạn cũng chuẩn bị cho mình 2 sợi len nè. Rồi các bạn tạo cho mình một nút thắt, và khi tạo một nút thắt á, thì các bạn sẽ chừa cái phần nút thắt này nó dài ra chút xíu, để lát cái 2 cái sợi này mình sẽ dùng kim khâu len mình còn khâu lại dấu mối nối nữa, nên các bạn sẽ chừa dài ra. Rồi tạo cho mình một nút thắt xong ha. Rồi các bạn sẽ khâu ráp cho mình một miếng trước, rồi miếng ô vuông kia mình lát nữa mình sẽ khâu ráp sau. Đây. Rồi khi khâu ráp á, thì các bạn sẽ áp 2 miếng này cho nó bằng nhau nè. Rồi các bạn sẽ đi từ góc vuông bên này, đi từ góc vuông bên này nè, đi từ góc vuông bên này qua tới góc vuông bên này. Còn cái phần này là phần miệng túi, chúng ta không có khâu ráp nha. Rồi mình sẽ cho kim. Thì đối với chân bên này chúng ta sẽ khâu vào đây, vào chính giữa cái chân này. Đó, vào chính giữa cái chân này. Rồi đấy, bên này chúng ta cũng khâu vào đây. Khi chúng ta lấy lên nó hơi cứng chút xíu đó. Rồi giữa 2 gáy ô vuông này nè, đó, các bạn phải để ý nha, trong cái phần gáy ô vuông này á là nó có 2 mũi móc, 2 mũi móc này các bạn phải lấy nhỉnh lên cái góc mũi ô vuông trên đó, mũi ô vuông trên nha. Thì cái chân bên này chúng ta cũng có 2 góc ô vuông này, chúng ta cũng nhỉnh lên phần trên đó, để cho 2 cái này là khớp với nhau nè. Rồi chúng ta cho kim vào đó, chúng ta cho kim vào. Rồi bắt đầu móc cái phần mình tạo cái sợi xích này, móc vào để chúng ta kéo lên nó qua này, qua một vòng, qua 2 vòng. Phần này chúng ta kéo nó kỹ nha, là nó hơi khó, tại vì kim móc của chúng ta bự mà cái phần mũi xích chúng ta móc nó hơi nhỏ đó, nên là kéo lên qua nó hơi khó. Để các bạn phải kéo cho thật là kỹ. Rồi chúng ta kéo lên qua xong rồi nha. Bắt đầu mình sẽ khâu ráp 2 miếng lại với nhau nè. Đó, các bạn cũng khâu ráp tương tự như lúc nãy chúng ta móc phần quai á các bạn, là mỗi chân móc bên này chúng ta sẽ móc với mỗi chân móc bên kia. Rồi bắt đầu mình đi từ mũi bên này qua nè, đây từ chân bên này đó, chúng ta cũng đi qua chân bên này. Nó có 2 chân móc này các bạn, đó nó 2 mép len đó, chúng ta cũng đâm kim 2 mép len bên này với 2 mép len bên kia tương ứng như vậy. Rồi mình cho sợi len qua nè, kéo sợi len qua, kéo qua hết luôn. Rồi xong rồi chúng ta cũng đi qua một mũi dời bên này luôn nè. Rồi đó là chúng ta đã dời mũi thành công ở chân thứ nhất rồi. Rồi các bạn cũng làm tương tự như vậy nha,
cứ hai chân bên này chúng ta sẽ móc với hai chân bên kia. Và nhớ là cái sợi mà chúng ta dời xong này, chúng ta phải chừa cái mũi cho nó dài chút xíu như thế này. Lát nữa mình còn móc cái đường viền bèo màu trắng kem nữa cho nó rộng cái chân móc cho nó dễ móc nha. Đó, đâm hai mũi bên này đó, hai sợi bên này với hai sợi bên này, rồi chúng ta sẽ cho len qua này, rồi cho len qua xong rồi kéo cao cao lên xí, rồi chúng ta sẽ cho len qua đây luôn. Đó, đó, mình kéo cao và căng căng, cái mũi của chúng ta nó phải rộng rộng như thế này nha. Đó, để mình lát mình móc cái đường viền bèo cho nó dễ. Tiếp tục đó, các bạn cứ làm tương tự như vậy nha, hai mũi bên này với hai mũi bên này. Rồi đó, các bạn móc mà nó quen tay rồi thì nó dễ lắm, cái phần này rất dễ lắm nè. Khi mình móc quen tay thì mình chỉ đâm kim vào đây, cho qua rồi mình móc nhanh cho các bạn để ý nè, cho lên qua đó, kéo căng ra chút xíu, cho lên qua đó, kéo cái mũi này cho dài ra chút xíu nè. Đó, một dài ra như mình vậy nè, để tí nữa mình móc đường bèo cho nó dễ nha. Rồi các bạn cứ làm tương tự như vậy ha. Đó, mỗi trong móc chúng ta cứ đi đều như vậy, đến phần cạnh này cũng vậy luôn. Chúng ta sẽ móc đều ra tới phần góc cuối này, rồi mình sẽ gặp nhau ở chân ráp cuối này nhé. Rồi chúng ta đã đến chân móc cuối cùng. Chân cuối cùng là chân chính giữa hai mũi ô vuông đó các bạn ha, cũng tương tự giống như chân bên này. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại và cắt lên cho mình, móc một mũi xích và siết cho thật chặt. Rồi mình cắt một đoạn dài dài để chúng ta dùng kim khâu lên giấu mối nối lại, rồi mình siết lên cho thật chặt lại nè. Rồi các bạn dùng kim khâu lên để chúng ta khâu những đoạn chỉ thừa vào ngay bên trong cái đường này, chúng ta đã giấu vào nha. Rồi các bạn sẽ ráp tương tự như vậy, ráp cái miếng còn lại tương tự như vậy vào phần bên này đó, cho nó khớp hai miếng với nhau. Rồi chúng ta sẽ thấy cái đáy của chúng ta, nếu mà các bạn nào mà cần đựng nhiều đồ hay là muốn cái đáy nó cứng cáp hơn thì khi các bạn ráp xong rồi thì các bạn sẽ đệm thêm một miếng canvas ở phần đáy túi này nữa là đẹp ha. Còn cái phần thành túi với miệng túi này thì nó cứng rồi, tại vì mình đi chỉ đôi á, móc chặt tay ra nó cứng sẵn rồi, ta chỉ cần đệm thêm một miếng canvas ở cái phần đáy này nữa là được ha. Rồi thì các bạn ráp cái phần này vào tương tự như vậy nha. Bây giờ mình sẽ đi phần viền bèo của chiếc túi. Các bạn lấy cho mình len màu trắng kem để chúng ta đi phần viền bèo nè. Phần viền bèo này thì yêu cầu các bạn là móc rộng tay, vừa lỏng tay mà vừa dài đường mũi nha. Cái đường bèo này nè, các bạn phải móc nó có cái độ uốn lượn và nó hơi dài chút xíu, thì lúc đó cái túi của mình nhìn nó mới đẹp, nó mới cưng. Nó cưng ở cái phần viền bèo đó các bạn. Rồi các bạn cho kim vào ngay trong móc của mũi đầu tiên này nè. Đây, cho kim vào. Các bạn cũng đi bèo từ góc bên này qua bên này, giống như tương tự cái đoạn khâu ráp của mình á. Mình cũng đi viền bèo từ góc bên này qua. Đó, mình lấy kim cái đoạn đầu này nó hơi khó, tại vì lúc đầu mình đi hơi chặt á, cho nên mình nói các bạn là móc kim ở cái đoạn mà cái đường này nè, các bạn phải đi cho rộng tay một chút xíu để chúng ta móc cái phần viền bèo này cho nó dễ nè. Mình lấy đường chỉ màu trắng kem vào. Rồi các bạn cũng chừa một đoạn vậy để chúng ta bắt đầu móc lên nha. Rồi các bạn tạo cho mình 4 xích này, 1 2 3 4 đó. Vì sao mình hướng dẫn các bạn móc 4 xích? Tại vì cái phần bèo này nó rộng á, cho nên là mình phải hướng dẫn các bạn móc 4 xích cho cái bèo nó nhún cho đẹp. Rồi ngoắt lên, móc cho mình vào ngay chân móc đầu tiên một mũi kép này. Rồi móc qua cho mình một mũi kép, và chiều dài cái mũi kép này nó phải cao bằng 4 mũi xích nha. Ở chiều cao nó tương đương khoảng tầm 2 cm. Rồi mình sẽ đâm kim vào ngay chân móc này 3 mũi kép nè, 3 mũi kép là chúng ta có 3 mũi kép chung một chân nha. Là các bạn sẽ đi công thức tương tự như vậy lặp lại cho mình đó. Mỗi chân móc vào cái đường gân này nè. Đó, các bạn móc vào cái đường gân nổi sóng lúc nãy mà chúng ta ráp hai cái miếng túi đó nha. Đó, móc vào đường gân đó. Mỗi chân móc chúng ta móc 3 mũi kép nè. Mũi kép luôn luôn kéo dài tay.
đó, dài cỡ 2 cm đến 2,5 cm là mới được các bạn ha. Các bạn bóc ngắn quá là không được đó, chúng ta kéo cao lên như vậy nha, cao lên như vậy. Rồi mình giấu cái sợi len này vô, giấu cái sợi len này đi luôn nè. Rồi các bạn cứ lặp lại công thức tương tự như vậy nha. Mỗi trong móc chúng ta móc 3 mũi kép và chúng ta sẽ đi từ đây viền qua tới bên này đó. Rồi mình gặp các bạn ở điểm cuối cùng này nhé. Đến trong móc cuối cùng này thì chúng ta cũng kéo dài tay giống vậy luôn ha. Rồi còn lại mình sẽ chốt điểm bên này giống điểm bên này, mình cũng móc lên 4 xích nè, 1 2 3 4. Rồi chúng ta chốt hàng vào ngay cái chân móc này luôn nè, vào ngay chân móc này luôn, để chúng ta chốt hàng lại bằng một mũi dời qua và siết lên lại cho thật chặt nè. Rồi chúng mình cắt lên một đoạn dài để chúng ta còn đây, cắt còn tầm 10 cm để chúng ta còn dùng kim khâu len để chúng ta khâu vào bên trong này nữa nha. Rồi các bạn sẽ làm tương tự như vậy, cũng công thức như vậy. Bạn làm cho mình mặt sau cũng tương tự như vậy ha, cũng công thức như vậy luôn đó. Thì khi mà lên xong chiếc túi của chúng ta thì ta nhìn thấy cái phần đáy này rất là cứng cáp nè, mình chưa ráp gì mình đã thấy đó, chiếc túi này để rất là cứng nè, nó không có mềm không có bẹp gì hết, tại vì mình móc bằng sợi chập á. Rồi thì các bạn dùng kim khâu len, các bạn sẽ khâu những đoạn len thừa lại cho mình, khâu hết những đoạn len thừa lại cho mình nha. Rồi thì chúng ta bắt đầu ráp tới cái vùng quai vào nè, sẽ canh chỉnh nè, bỏ 2 chân móc nè, bỏ chân móc thứ nhất, bỏ chân móc thứ hai, các bạn sẽ khâu cho mình vào ngay chân thứ 3 và ngay đường móc thứ hai ha, đường móc thứ hai từ trên tính xuống và chân thứ 3 từ bên phải tính vào. Rồi chúng ta sẽ cho kim vào đây đó, cho kim vào ha. Rồi chúng ta đưa cái phần quai nó xuống nè đó, mình sẽ khâu phần quai nó đứng lên nha đó. Khi mình làm thì phần quai nó đã đứng sẵn rồi, thì giờ mình chỉ biết là khâu ráp nó vào thôi đó. Thì khi ta cho nó định vị ở cái chỗ này rồi thì mình chỉ việc là khâu cho nó đính chặt vào đó. Xong một phần rồi mình sẽ tương ứng cái phần quai qua bên này, thì chúng ta cũng khâu tương tự như vậy đó, cách 2 chân móc và cách hàng thứ nhất mình khâu xuống hàng thứ hai đó, là cái phần quai của mình nó sẽ đứng lên như thế này nha. Rồi thì các bạn sẽ làm tương tự cho mình như vậy đối với phần quai phía bên này đó, chúng ta cũng khâu tương tự qua như vậy ha. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn khâu 2 cái quai xong và các bạn giấu các sợi len đã xong, rồi chúng ta sẽ bắt đầu trang trí cái hoa tulip lên trên này. Sau khi chúng ta khâu giấu các cái sợi len thừa xong thì chúng ta thấy là chiếc túi chúng ta lên form rất là cưng rồi ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt đầu tiến hành trang trí phần mặt trước túi cho mình nha. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 3 bông hoa tulip và 3 cây hoa tulip này, 3 chiếc lá đó. Rồi là chúng ta sẽ chuẩn bị để chúng ta khâu ráp vào nha. Thì cái phần mà hướng dẫn hoa tulip này thì mình có để link bên dưới để các bạn sẽ xem cái link bên dưới để chúng ta móc hoa tulip xong rồi mình sẽ trang trí vào ha. Rồi thì mình nói sơ lại cho các bạn một lần nữa để các bạn khâu cho nó kỹ nè. Khi các bạn khâu á thì cái phần
quai sách nè, nó sẽ cách cái bông hoa tulip là một hàng móc. Đó. Đó, nó cách nhau một hàng móc nhỏ vậy thôi. Rồi 3 bông hoa tulip này nó phải nằm gần nhau. Đó, nằm sát bên nhau như thế này. Và 3 cuốn hoa này nó cũng nằm gần nhau. Các cái cuốn hoa này nó cách nhau 2 chân móc. Còn về phần chiếc lá thì chúng ta khâu chiếc lá, một nửa chiếc lá thôi, còn một nửa cái phần cuốn lá nè chúng ta sẽ chừa lại đó, để cho cái phần chiếc lá mình nó cong cong lên thế này cho nó xinh xắn nha. Bây giờ các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn len màu xanh để chúng ta trang trí cái cuốn hoa tulip trước, rồi mình mới trang trí tới cái hoa tím sau. Rồi, các bạn giấu lên thừa xong rồi thì bắt đầu mình cắt một đoạn len màu tím. Chúng ta sẽ thêu 3 cái bông hoa tulip nhỏ xí ở dưới này. Rồi, các bạn sẽ đếm nè. Các bạn ngay chỗ trong móc cuối cùng nè. Đó, ngay trong móc chạm với cái hàng tulip này này. Trong cuối cùng các bạn đếm ra là 1 trong móc, 2 trong móc. Rồi chúng ta bắt đầu thêu cái hoa màu tím nhỏ ở đây nha. Các bạn sẽ canh nè. Chân thứ nhất, chân thứ hai, rồi chúng ta sẽ đâm kim vào ngay chân thứ ba ở chính giữa này. Đó, đâm từ dưới đâm lên nha. Rồi ở giữa này đi luôn 2 sợi lên nha các bạn. Rồi các bạn canh cho cái sợi ở trong này nó vừa còn lại một đoạn ngắn thôi, rồi lát nữa chúng ta sẽ giấu vào bên trong. Rồi mình sẽ đâm nó thành hình chữ V nè. Đó, theo cái hoa tulip này nó thành hình chữ V nha các bạn. Chữ V và nó có 2 mũi móc, nó nằm chồng lên nhau. Đó, lúc mình theo mình phải chỉnh nha. 2
đó, nó nằm chồng lên nhau vậy đó. Rồi một chữ V lại chung vô một chân này. Rồi các bạn canh chỉnh sao mà hai sợi len nó nằm phải đều nhau, chứ đừng có nằm đè lên nhau là nhìn nó không có cưng nha. Rồi mình sẽ khâu tương tự như vậy, hai bông hoa tulip kế bên nữa. Mỗi bông hoa tulip là cách nhau một chân móc nhé các bạn. Rồi mình đâm tới chân thứ hai này, chân thứ hai ở bên này. Đó, chúng ta cách một hàng, một mũi móc thôi, để cho ba cái hoa tulip nó nằm gần nhau như vậy đó. Đó. Rồi chân thứ ba mình cũng canh như vậy luôn ha, cũng cách một chân móc như vậy luôn. Rồi chúng ta cho kim xuống, rồi nó chéo lại với nhau. Rồi các bạn sẽ giấu len thừa nó vào bên trong túi, và chúng ta sẽ gặp nhau khi chúng ta bắt đầu luồn sợi len màu xanh để chúng ta khâu cái phần cuốn hoa nha. Sợi màu xanh thì chúng ta cũng luồn hai sợi nó như thế này, và chúng ta cũng bắt đầu khâu hai sợi nha. Chúng ta đi một hàng móc thôi, một hàng móc chữ Y ở thẳng xuống ở dưới cái bông hoa tím này là được nha. Rồi các bạn sẽ đâm kim từ cái đáy chữ V đó, rồi chúng ta đâm xuống một hàng móc là được. Đó, các bạn đâm một hàng móc như thế này nha. Rồi vậy thôi. Rồi các bạn sẽ làm tương tự đó. Các bạn sẽ làm tương tự cho hai chân bên này nữa là xong nha. Các bạn sẽ lấy cái sợi màu trắng để chúng ta làm nơ nha. Đầu tiên thì các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt và móc vào đây cho mình một xích nè. Đó, rồi các bạn sẽ tạo cái sợi xích này là 60 mũi nha. Tổng cộng là 60 mũi. Rồi chúng ta sẽ thắt lại làm cái nơ. Khi các bạn móc được sợi dây 60 bính rồi thì chúng ta bắt đầu luồn cái hạt ngọc này vào bên trong sợi dây để chúng ta tạo một điểm nhấn nha. Rồi các bạn sẽ luồn hạt ngọc này vào. Nếu mà cái sợi dây của các bạn luồn nó khó thì các bạn chích một xíu keo nến vào trong đầu sợi dây này nè, các bạn vuốt lại cho nó thẳng, và chúng ta sẽ luồn cái hạt ngọc này, nó rất là dễ dàng. Rồi luồn xong hạt ngọc thì các bạn sẽ gút lại để cho cái hạt ngọc này nó nằm cố định luôn. Mình gút cho nó sát vào nha, sát thật sát vào. Đó, gút thêm một lần nữa rồi chúng ta sẽ cắt len. Rồi các bạn sẽ làm tương tự như vậy cho đầu bên kia luôn nha. Đó, chúng ta luồn hạt ngọc hai đầu xong rồi mình sẽ kết cái nơ trang trí vào. Rồi xong rồi mình cắt để nó tạo cái phần hạt ngọc ở dưới nha. Đó, mình cắt cho nó chắc chắn. Rồi các bạn sẽ luồn hạt ngọc tương tự như vậy bên này cho mình nha. Rồi sau khi các bạn đã tạo xong hai hạt ngọc rồi thì chúng ta thắt lại thành một cái nơ nè. Đây, các bạn thắt lại thành một cái nơ cho nó canh cho nó bằng nha các bạn. Mình canh nó chưa có bằng lắm rồi. Đó, rồi các bạn sẽ cột nó lại nè, hai sợi nơ cho nó bằng nhau. Rồi chúng ta canh chỉnh cái nơ cho nó đều, rồi chúng ta sẽ khâu cái nơ nó vào đây. Rồi chúng ta sẽ khâu cái nơ nó vào cái túi này. Rồi các bạn sẽ canh nè, cái nơ này là để mình cột ba cái hoa tulip lại với nhau đó, cái biểu tượng của nó là như vậy đó. Rồi các bạn sẽ khâu nó vào như thế này nha. Rồi chúng ta sẽ cắt một đoạn len màu trắng này, là chúng ta sẽ khâu cái sợi màu trắng này xuống dưới chiếc túi, để chúng ta khâu cái nơ này vào bên trong túi nữa là mình đã hoàn thành nè. Rồi các bạn đâm kim vào chính giữa cái cuốn hoa này và cái chiếc lá màu xanh này, chúng ta khâu nó nằm ở giữa nha. Đây, đó, chúng ta khâu nó ở giữa này,
chỉ cần đi một sợi thôi các bạn. Đây, rồi chúng ta đâm kim vào giữa cái nơ này nè, chính giữa nơ, để chúng ta tạo một cái nút thắt nó nằm ngay đây luôn. Đó, rồi các bạn chỉ cần khâu nó một điểm cuối cùng và duy nhất nó nằm ở chỗ này thôi là được các bạn ha. Đây, rồi các bạn cho nó xuống vào ngay cái chân móc này luôn. Rồi các bạn cho kim xuống, rồi chúng ta sẽ kéo nó lại nè. Đó, rồi là chiếc nơ của mình nó sẽ nằm ở cái vị trí này nha. Đó, rồi các bạn canh chỉnh chiếc nơ cho nó ngay ngắn lại nè. Rồi nếu các bạn muốn chắc chắn nữa thì mình khâu chiếc nơ nó ở hai phần bên cánh này nữa nè. Đó, một điểm bên này, một điểm bên này nữa. Đó, là để chúng ta định vị cái chiếc nơ nó nằm thẳng lên như thế này luôn. Rồi, còn nếu các bạn muốn chiếc nơ là nó phồng tự nhiên á, thì các bạn chỉ cần thêu trang trí ở một điểm như thế này thôi là đủ nha. Rồi, chúng ta sẽ khâu len thừa nó vào bên trong. Rồi, mình sẽ gặp các bạn sau khi mà các bạn đã hoàn thành xong cái phần túi mà mình khâu nơ xong hết rồi. Rồi chúng ta sẽ gặp lại các bạn ha. Sau khi chúng ta đã gắn trang trí hoàn thành xong thì chúng ta sẽ được một chiếc túi xinh xinh như thế này. Rồi, cái phần đáy túi rất là rộng các bạn ha. Mình để được là khá là nhiều đồ nè. Rồi thì mình sẽ đo thử kích thước của cái túi của mình hoàn thành là bao nhiêu nha. Rồi, bề ngang của chiếc túi của chúng ta đó là 19 cm. Đó, rồi phần đáy túi của chúng ta nè. Đáy túi của chúng ta, cái phần gáy đó là rộng 5 cm các bạn ha. Cái túi mình khá là rộng đó. Rồi chiều cao của túi nè, chiều cao của túi là 15 cm. Rồi chúng ta có kích thước túi là 19 x 15 x 5 nha. Rồi thì các bạn muốn gắn thêm cái hạt nút hít vào đây. Đây, cái hạt nút hít nè, để chúng ta gắn thêm vào đây nè, để cho nó để được đồ nó khỏi bị rơi á, thì các bạn sẽ gắn thêm hạt nút hít ở đây nha. Rồi, còn nếu các bạn không muốn thì các bạn cứ để cái túi xách cỡ này là cưng rồi. Rồi, chúng ta sẽ gắn thêm cái sợi dây trang trí nó vào đây. Đây, cái sợi dây hạt ngọc này để chúng ta đeo mỗi khi chúng ta đi tiệc ha, hay là mình đi chơi gì đó thì mình có thể gắn thêm sợi dây ngọc này nữa mình đeo nè. Đó, là nó rất là cưng, là chiếc túi của mình nó hài hòa khi nó gắn thêm cái sợi dây ngọc này nữa ha. Đó, thì toàn bộ những cái sản phẩm mình hướng dẫn này thì mình đều có bán ở link Shopee, mình có để phần mô tả phía bên dưới. Thì các bạn mà tham khảo mẫu túi này đẹp á, các bạn mua len, mua dụng cụ về để các bạn móc một mẫu túi xinh xinh như thế này á, thì các bạn xem phần mô tả phía bên dưới, mình có để link ở Shopee á, các bạn ghé mua cái sản phẩm này ha, để các bạn về hoàn thành cái bộ túi clip cưng cưng này nha. Rồi mình có ra thêm mẫu túi kẹp nách và nón hoa tulip này rất là cưng, thì mình sẽ up thêm trên video để các bạn theo dõi trên kênh của mình, để các bạn xem những cái mẫu mới ra của mình nha. Rồi nếu có thắc mắc gì các bạn cứ để lại phần bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời thắc mắc cho các bạn trong thời gian sớm nhất. Rồi thì các bạn còn biết gì nữa mà không cho mình xin một like với cái mẫu túi tulip cưng cưng như thế này ha. Rồi mình xin bye bye các bạn, chúc các bạn móc thành công nha.